Đàm Tùng Vận và Hứa Khải cùng nhau biểu diễn thời trang, vẻ đẹp của họ khiến cả thế giới rung chuyển. Đêm diễn thời trang hôm đó bắt đầu bằng những ánh đèn trắng trải dài khắp sàn runway rộng lớn, nơi quy tụ vô số ống kính truyền thông từ nhiều quốc gia khác nhau. Không khí của buổi biểu diễn vốn đã náo nhiệt từ rất sớm, nhưng chỉ đến khi tên của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải xuất hiện trên màn hình lớn, cả khán phòng mới thực sự bùng nổ. Tiếng hò reo vang lên từ nhiều phía, những ánh đèn flash liên tục chớp sáng như một cơn mưa ánh sáng kéo dài bất tận. Người ta đã từng nhìn thấy rất nhiều ngôi sao bước trên sàn diễn, nhưng khoảnh khắc hai người cùng xuất hiện lại mang đến một cảm giác hoàn toàn khác. Không chỉ là đẹp, mà là một loại khí chất khiến người khác không thể rời mắt. Khi nhạc nền bắt đầu vang lên, Hứa Khải bước ra trước. Bộ trang phục màu đen được thiết kế theo phong cách cổ điển kết hợp hiện đại khiến anh trông vừa lạnh lùng vừa cuốn hút. Ánh đèn chiếu xuống gương mặt sắc nét của anh tạo nên cảm giác như một nhân vật bước ra từ thế giới điện ảnh. Từng bước đi của anh đều chậm rãi, vững vàng và đầy tự tin. Không cần biểu cảm quá mạnh, chỉ cần ánh mắt hơi nâng lên cũng đủ khiến cả khán phòng trở nên im lặng trong vài giây. Nhiều người đã nói rằng khí chất của anh trên sân khấu luôn có một điều gì đó rất đặc biệt, giống như càng đứng dưới ánh đèn thì sức hút lại càng mạnh hơn. Nhưng điều khiến mọi cảm xúc thật sự bùng nổ chính là khoảnh khắc Đàm Tùng Vận xuất hiện ở phía cuối sân khấu. Cô mặc bộ váy trắng ánh bạc mềm mại như ánh trăng phản chiếu trên mặt nước. Mái tóc được tạo kiểu đơn giản nhưng tinh tế, khiến gương mặt cô càng trở nên dịu dàng hơn. Nếu Hứa Khải mang đến cảm giác mạnh mẽ và bí ẩn thì Đàm Tùng Vận lại giống như ánh sáng mềm mại khiến mọi thứ xung quanh trở nên dịu đi. Khi cô bước đi, cả khán phòng như chậm lại, không ít người sau đó đã nói rằng họ gần như quên mất mình đang ở một buổi biểu diễn thời trang, vì cảm giác lúc ấy giống như đang xem một cảnh phim lãng mạn có kinh phí hàng triệu đô. Khoảnh khắc hai người tiến gần về phía nhau chính là thời điểm khiến mạng xã hội bùng nổ. Chỉ sau vài phút, họ không chạm tay, không có hành động thân mật quá rõ ràng, nhưng chỉ cần đứng cạnh nhau thôi cũng đủ tạo ra một bầu không khí rất khác. Ánh mắt của Hứa Khải khi nhìn sang Đàm Tùng Vận không quá lâu, nhưng đủ để người xem cảm nhận được sự dịu lại trong ánh nhìn vốn lạnh lùng ấy. Trong khi đó, Đàm Tùng Vận chỉ khẽ mỉm cười rất nhẹ, nụ cười không lớn nhưng lại mang theo cảm giác vô cùng ấm áp. Chính sự tiết chế ấy mới khiến khán giả rung động mạnh hơn. Nhiều chuyên gia thời trang sau đó nhận xét rằng hiếm có cặp đôi nghệ sĩ nào có thể tạo nên cảm giác hài hòa đến vậy trên cùng một sàn diễn. Điều đặc biệt không nằm ở việc họ mặc trang phục gì, mà là khí chất của hai người khi đứng cạnh nhau. Có những cặp đôi rất đẹp khi chụp ảnh riêng, nhưng khi đứng chung lại không tạo ra được sự kết nối. Còn với Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, họ giống như hai màu sắc khác nhau nhưng lại hòa hợp một cách tự nhiên. Một người mang cảm giác dịu dàng như ánh sáng ban mai, người còn lại giống bóng đêm trầm lặng đầy cuốn hút. Chính sự đối lập ấy lại tạo nên thứ chemistry khiến người khác không thể giải thích. Trong phần trình diễn tiếp theo, cả hai cùng sánh bước trên runway dài giữa tiếng nhạc dồn dập. Hứa Khải bước chậm hơn một chút như vô thức điều chỉnh tốc độ theo Đàm Tùng Vận. Đó là một hành động rất nhỏ, gần như không ai để ý nếu không xem kỹ, nhưng fan đã ngay lập tức lan truyền khoảnh khắc ấy khắp mạng xã hội. Người ta nói rằng đôi khi sự quan tâm thật sự không nằm ở những hành động lớn lao mà nằm ở những chi tiết rất nhỏ như vậy. Đàm Tùng Vận trong lúc bước đi cũng nhiều lần nghiêng đầu rất nhẹ như muốn kiểm tra khoảng cách giữa hai người. Sự ăn ý ấy không cần phải cố gắng thể hiện, nó xuất hiện một cách tự nhiên như hơi thở. Khi buổi biểu diễn gần kết thúc, cả hai đứng ở trung tâm sân khấu dưới hàng nghìn ánh đèn flash. Đó là khoảnh khắc khiến nhiều người nói rằng họ cảm thấy giống như đang chứng kiến hai ngôi sao thật sự đứng cạnh nhau giữa bầu trời rộng lớn. Không khí trong khán phòng gần như bùng nổ hoàn toàn, tiếng hò reo, tiếng gọi tên của fan vang lên không ngừng. Có người xúc động đến mức bật khóc chỉ vì nhìn thấy hai người cùng xuất hiện trong cùng một khung hình đẹp đến như vậy. Sau đêm diễn, hình ảnh của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải nhanh chóng xuất hiện trên khắp các trang mạng xã hội, nhiều bài viết gọi họ là cặp đôi đẹp nhất đêm diễn, hai con người như bước ra từ tiểu thuyết, thậm chí có người còn nói rằng vẻ đẹp của họ khiến cả thế giới rung chuyển không phải vì quá hoàn hảo, mà vì họ mang đến cảm giác rất thật, một cảm giác mà người xem có thể cảm nhận được dù chỉ qua vài ánh nhìn ngắn ngủi. Điều đặc biệt nhất là dù đã nhiều năm hoạt động trong giới giải trí, cả hai vẫn giữ được khí chất riêng của mình. Đàm Tùng Vận vẫn mang vẻ đẹp nhẹ nhàng, trong trẻo nhưng trưởng thành hơn theo thời gian. Hứa Khải vẫn giữ được ánh mắt sâu và phong thái lạnh lùng đầy điện ảnh. Khi hai người đứng cạnh nhau, khán giả không chỉ nhìn thấy ngoại hình đẹp mà còn nhìn thấy sự trưởng thành, sự đồng điệu và cả một loại cảm xúc rất khó gọi tên. Nhiều năm sau, khi fan vô tình xem lại đoạn video của đêm diễn ấy, cảm xúc vẫn còn nguyên vẹn như lần đầu. Có người nói rằng chỉ cần nhìn thấy khoảnh khắc hai người cùng bước ra sân khấu là trái tim lại rung lên rất nhẹ, không còn sự cuồng nhiệt như trước, không còn hét lớn hay bình luận liên tục, nhưng vẫn còn đó một cảm giác rất dịu dàng trong lòng. Bởi vì có những khoảnh khắc dù thời gian trôi qua bao lâu cũng không thể phai nhạt. Và có lẽ điều đẹp nhất của đêm diễn ấy không phải là trang phục đắt giá hay ánh đèn sân khấu rực rỡ, mà là việc giữa hàng nghìn con người,
Giữa vô số tiếng ồn và ánh sáng, Đàm Tùng Vận và Hứa Khải vẫn khiến người ta cảm nhận được một điều rất đơn giản, rằng đôi khi chỉ cần hai người đứng cạnh nhau, mọi thứ xung quanh cũng đủ trở nên đẹp hơn rất nhiều. Sau khi buổi biểu diễn kết thúc, rất nhiều khách mời vẫn chưa rời khỏi khán phòng. Dù ánh đèn sân khấu đã dần tắt bớt, mọi người vẫn còn đứng lại trò chuyện về khoảnh khắc Đàm Tùng Vận và Hứa Khải cùng nhau xuất hiện trên runway. Có những đêm diễn thời trang người ta nhớ vì trang phục, có những đêm người ta nhớ vì âm nhạc, nhưng đêm hôm đó lại được nhớ đến vì cảm xúc mà hai người mang lại. Một cảm xúc rất khó gọi tên, giống như sự rung động nhẹ nhàng len lỏi vào lòng người xem mà không cần bất kỳ lời nói nào. Ở phía sau hậu trường, khi không còn ánh đèn chói lòa của sân khấu, cả hai trông gần gũi hơn rất nhiều. Hứa Khải tháo bớt vẻ lạnh lùng quen thuộc, đôi lúc còn bật cười rất nhẹ khi trò chuyện với nhân viên xung quanh. Đàm Tùng Vận thì vẫn giữ dáng vẻ dịu dàng như mọi khi, nhưng trong ánh mắt cô dường như vẫn còn đọng lại cảm xúc của đêm diễn vừa rồi. Có một khoảnh khắc máy quay hậu trường vô tình ghi lại cảnh hai người đứng cạnh nhau nhìn màn hình phát lại phần trình diễn của mình. Không ai nói gì quá nhiều, nhưng ánh mắt họ khi nhìn về phía sân khấu lại mang theo cảm giác rất đặc biệt. Giống như chính họ cũng nhận ra rằng khoảnh khắc ấy sẽ trở thành một kỷ niệm khó quên. Nhiều fan sau khi xem đoạn video hậu trường đã nói rằng điều khiến họ rung động không phải là những hành động thân mật rõ ràng, mà là sự tự nhiên giữa hai người. Khi Đàm Tùng Vận hơi cúi xuống chỉnh lại phần váy dài phía sau, Hứa Khải gần như theo phản xạ lùi nhẹ một bước để tránh dẫm vào tà váy của cô. Đó là một hành động cực kỳ nhỏ, nhưng lại khiến rất nhiều người cảm thấy ấm lòng. Bởi đôi khi sự quan tâm thật sự không nằm ở những điều phô trương, mà nằm ở cách một người vô thức chú ý đến người còn lại. Bên ngoài địa điểm tổ chức, hàng nghìn fan vẫn đứng chờ dù đêm đã rất muộn. Khi Đàm Tùng Vận và Hứa Khải bước ra, tiếng hò reo gần như vang dội khắp cả con phố. Những chiếc điện thoại giơ lên cao tạo thành một biển ánh sáng lấp lánh trong đêm. Có người gọi tên Đàm Tùng Vận, có người gọi tên Hứa Khải, cũng có rất nhiều người cùng hét tên cả hai. Khoảnh khắc ấy giống như một cảnh phim thanh xuân kéo dài giữa đời thực. Đàm Tùng Vận khẽ cúi đầu chào fan với nụ cười dịu dàng quen thuộc, còn Hứa Khải dù cố giữ vẻ bình tĩnh nhưng vẫn không giấu được ánh mắt mềm đi khi nhìn thấy sự nhiệt tình của mọi người. Trên mạng xã hội đêm hôm đó, vô số bài đăng liên tục xuất hiện. Có người viết rằng họ chưa từng thấy một cặp đôi nghệ sĩ nào chỉ cần đứng cạnh nhau thôi cũng tạo ra bầu không khí điện ảnh đến như vậy. Có người lại nói rằng khi nhìn hai người bước trên runway, họ cảm giác như đang xem phần kết đẹp nhất của một bộ phim tình cảm kéo dài nhiều năm. Những đoạn video quay chậm khoảnh khắc ánh mắt hai người chạm nhau được chia sẻ khắp nơi. Mỗi lần xem lại, fan lại phát hiện thêm một chi tiết nhỏ mới, như ánh mắt của Hứa Khải dịu đi trong vài giây, hay nụ cười của Đàm Tùng Vận xuất hiện ngay khi anh bước đến gần. Nhiều chuyên gia thời trang cũng dành lời khen cho khả năng trình diễn của hai người. Họ cho rằng không phải nghệ sĩ nào đẹp cũng có thể khiến sân khấu trở nên sống động. Điều khó nhất chính là tạo ra cảm xúc, và Đàm Tùng Vận cùng Hứa Khải đã làm được điều đó. Không cần cố gắng quá nhiều, họ vẫn khiến người xem cảm nhận được sự kết nối rất tự nhiên giữa hai con người. Một người giống ánh trăng dịu dàng, một người giống màn đêm sâu lắng, khi đứng cạnh nhau lại tạo thành khung cảnh khiến người khác không thể quên. Có fan nhiều năm sau vẫn nhớ rõ cảm giác của đêm hôm đó. Họ nói rằng thời điểm nhìn thấy hai người cùng xuất hiện trên sân khấu, trái tim mình đã rung lên theo cách rất lạ, không phải kiểu kích động nhất thời, mà là cảm giác xúc động rất sâu bên trong. Giống như trong khoảnh khắc ấy, mọi áp lực và mệt mỏi của cuộc sống đều tạm thời biến mất, chỉ còn lại vẻ đẹp của ánh sáng, âm nhạc và hai con người đang bước cạnh nhau giữa tiếng reo hò của hàng nghìn khán giả. Điều khiến đêm diễn ấy trở nên đặc biệt hơn cả là vì nó không chỉ đơn thuần là một buổi trình diễn thời trang, nó giống như một kỷ niệm tập thể của rất nhiều người yêu mến Đàm Tùng Vận và Hứa Khải. Một khoảnh khắc mà dù nhiều năm trôi qua, mỗi khi nhớ lại, người ta vẫn có thể cảm nhận được tiếng nhạc hôm đó, ánh đèn hôm đó và cảm giác rung động khi nhìn thấy hai người cùng xuất hiện trong một khung hình đẹp đến nao lòng. Và có lẽ chính vì vậy mà người ta nói vẻ đẹp của họ đã khiến cả thế giới rung chuyển. Không phải vì sự hào nhoáng quá mức, mà vì giữa thế giới đầy vội vã này, họ đã mang đến một khoảnh khắc đủ đẹp để khiến trái tim của rất nhiều người cùng rung động trong cùng một thời điểm.